Xin chào quý vị và bà con chăn nuôi. Trong quá trình chăn nuôi ngày nay, việc sử dụng kháng sinh cho vật nuôi không còn quá xa lạ. Trong đó, Ceftiofur là một kháng sinh thế hệ mới nhất và mạnh nhất trong điều trị các bệnh liên quan đến nhiễm khuẩn đường hô hấp, tiết niệu, sinh dục cho vật nuôi. Hôm nay, Dr. Vet sẽ giới thiệu tới bà con chăn nuôi sản phẩm Ceftionel 50, một sản phẩm đến từ Interchemie Hà Lan. Khắc tinh của viêm nhiễm, chặn đứng viêm đường hô hấp, viêm vú, viêm tử cung cho vật nuôi. Với thành phần Ceftiofur base 50mg. Trong đó, Ceftiofur là một chất kháng sinh tổng hợp, thế hệ thứ 3, phổ rộng, thuộc nhóm kháng sinh cephalosporin, dùng cho gia súc và heo, để kiểm soát nhiễm khuẩn đường hô hấp, với hoạt động bổ sung chống thối chân và móng cấp tính ở gia súc. Ngoài ra, Ceftiofur còn có tác dụng chống lại cả vi khuẩn gram dương và gram âm. Nó hoạt động kháng khuẩn, bằng cách ức chế tổng hợp thành tế bào. Ceftiofur chủ yếu được bài tiết trong nước tiểu và phân. Công dụng của Ceftionel 50. Với gia súc, điều trị các triệu chứng liên quan đến đường hô hấp của bệnh tai xanh. Các dạng viêm phổi, suyễn, viêm màng phổi, liên cầu lợn do bội nhiễm, viêm phổi địa phương, viêm phổi dính sườn, viêm đa xoang, bệnh tụ huyết trùng, phù thủng lợn, phó thương hàn, viêm tử cung, viêm âm đạo, viêm vú sát rau, ung khí thán, đóng dấu, viêm thối da, móng chân và bệnh Glaser. Đối với cừu và dê, điều trị các bệnh nhiễm khuẩn đường hô hấp do các vi khuẩn mẫn cảm với Ceftiofur gây ra. Đối với heo, điều trị các bệnh lý liên quan đến đường hô hấp như viêm phổi địa phương, tụ huyết trùng, viêm phổi dính sườn, viêm khớp do vi khuẩn, trong đó có Actinobacillus pneumoniae, viêm đa xoang. Đối với ngựa, điều trị các bệnh lý trên đường hô hấp do vi khuẩn Streptococcus spp, Staphylococcus spp hoặc Pasteurella spp gây ra. Đối với gia cầm, trong điều trị cho gia cầm, Ceftiofur có tác dụng kiểm soát và điều trị các bệnh lý như ho khẹt, sưng phù đầu ở các loại gia cầm như gà, vịt, ngan, ngỗng, tình trạng bại liệt vịt, ngan, ngỗng, tụ huyết trùng và thương hàn. Các bệnh do E. coli, Klebsiella, Salmonella, Vibrio gây ra. Đối với chó, điều trị nhiễm trùng trên đường hô hấp do các vi khuẩn nhạy cảm với Ceftiofur gây ra. Ưu điểm của Ceftionel 50: không phải bỏ sữa, không giảm sản lượng sữa, không tồn dư kháng sinh, không ảnh hưởng tới thai, không bị nhờn thuốc. Hướng dẫn sử dụng: bà con tiêm bắp hoặc tiêm dưới da theo liều. Đối với đại gia súc, điều trị nhiễm trùng đường hô hấp, 1ml trên 50kg thể trọng, dùng từ 3 đến 5 ngày, tiêm dưới da. Điều trị viêm tử cung, 0 đến 10 ngày sau khi sinh, viêm da, viêm móng hoại tử, 1ml trên 50kg thể trọng, dùng từ 3 đến 5 ngày. Đối với heo, 1ml trên 16kg thể trọng, dùng từ 3 đến 5 ngày, tiêm bắp. Cần hỗ trợ hay tư vấn thêm, quý vị và bà con chăn nuôi có thể gọi đến số điện thoại hotline của Dr. Vet. Xin chào và hẹn gặp lại.